Chào mừng các bạn đến với kênh chế tạo TV của mình nha. Hôm nay mình tiếp tục làm chiếc xe. Hôm nay làm chiếc xe công thức 1, mẫu công thức 1 mà từ bìa cứng các bạn. Này hai cái bánh xe nãy giờ mình cũng có làm trước một đoạn. Hệ thống lái của nó các bạn. Do mình sử dụng cái bộ mạch tay và mạch điều khiển thông thường thôi, của xe thông thường thôi. Mấy cái xe điều khiển từ xa mini đó. Cái xe đó mình chơi nó lâu ngày nó hỏng phần bánh xe đồ này kia cái nọ, mình tháo dỡ mặt nó ra lấy sử dụng vào đây lấy chế cháo các bạn, cho nên là mình phải làm cái bộ lái này. Lái nào các bạn nếu muốn tìm hiểu có thể xem lại cái video mà mình chế chiếc xe máy cày á, mình có làm chi tiết cái bộ lái này thôi, cũng vậy đó các bạn. Này mình làm cứ để rút ngắn video này. Một cái servo lái dành cho mạch thường. Cái bánh xe này mình dùng cái chiếc xe đồ chơi mà nó có cái bộ trợ lực đây nè các bạn. Mình gỡ bộ trợ lực nó ra dục vứt rồi. Này hồi nữa mình gắn cái động cơ lên đây, chịu bánh răng cho nó chạy cho nhanh. Mình có mấy cái motor này nó chạy chậm quá, bánh xe này nó thích hợp để làm máy cày xe lu được, nó chạy chậm mò. Này động cơ 3V chạy chậm quá, cái này mình làm xe đua nên không có làm được. Động cơ này động cơ 180 và động cơ này mạch này chắc lái cũng không nổi luôn, đổ qua bên đi. Dùng động cơ 3V này các bạn. Nhấn lên đây. Rồi bây giờ mình bắt đầu